Trung Cộng Pháp này bị phát hiện cuối năm 70, đầu năm 71. Họ đã cho xây nơi khác 384 phòng giam khác thay thế, và người tù đã gọi cái khu đó là chuồng cọp kiểu Mỹ. Chuồng cọp Mỹ là điểm tham quan cuối cùng của các anh chị nha. Bảo tàng, cái di tích, cái trại Phú Hải, chuồng cọp Pháp, chuồng cọp Mỹ. Bảo tàng, cái di tích, cái trại Phú Hải, chuồng cọp Pháp, chuồng cọp Mỹ. Mình đang đi điểm thứ tư là điểm chuồng cọp Pháp. 50.000 một vé, đi rất là nhiều điểm luôn. Sau này có thể mua vé online cũng được nữa nè. Nếu mà muốn xuất hóa đơn điện tử thì vẫn xuất được. Nếu mà đi đoàn á. Rồi đi một người thôi. Bây giờ em sẽ đưa các anh chị chúng ta qua tham quan cái khu chuồng cọp Pháp. Ở đây có một cái lý do chúng ta chưa vào chuồng cọp các anh chị nha. Cái khu chuồng cọp đây nó nằm giữa ba trại giam. Đây là trại Phú Tường. Phía dưới này có hai trại dây trắng, phía trước là Phú Thọ, Phú Pháp. Từ ba trại giam lớn đây nó có ba cái lối đi, ba cánh cửa dẫn vào chuồng cọp. Ngày xưa để giữ bí mật cho khu chuồng cọp, lúc mà chuyện các bác tù mình vào đó giam, thường là cây ngục đánh cho người tù ngất xỉu mới mang bỏ vào, hoặc là cho cây ngục đứng hai bên, cầm cái dùi cui ấn trên đầu, bắt tù nhân cúi xuống làm rượu bước đi, không được nhìn qua ngó lại. Hôm nay họ đưa vào từ cổng trại Phú Tường, nhưng sau một thời gian giam giữ tra tấn họ đưa ra cổng trại Phú Thọ, Phú Phong. Có nhiều tù nhân bị giam ở trong đó 5 năm, 7 năm, các bác vẫn không xác định được con đường dẫn vào khu kỷ luật này như thế nào. Chuồng cọp Pháp này thực dân Pháp xây lên từ năm 1940 ạ. Địch họ sử dụng ém dấu khu này trong thời gian là 30 năm, cho mãi đến năm 1970, thời Mỹ Ngụy cai trị. Sau khi mà có 5 học sinh sinh viên bị giam ở chuồng cọp Pháp được trả tự do trở về, 5 anh này đứng ra tố cáo chế độ giam giữ tra tấn khắc nghiệt ở chuồng cọp với một phái đoàn dân biểu Mỹ. Khi phái đoàn này họ có nhiệm vụ là qua Việt Nam điều tra những cái khoản viện trợ từ Mỹ gửi sang miền Nam Việt Nam. Khi mà nghe tố cáo là Côn Sơn có một cái chuồng cọp giam giữ tra tấn tù nhân ở ngoài đó, không thua kém gì những con vật, thì ngày 2 tháng 7 năm 1970, đoàn dân biểu Mỹ người ta đáp phi cơ ra Côn Đảo. Do tính chất đoàn rất là quan trọng cho nên khi ra ngoài này, Chúa đảo Nguyễn Văn Vệ đã đưa đoàn đi tham quan tất cả các trại tù trên đảo. Đến đây nhìn thấy trại giam này có hai cái lớp cổng chính á, thì đoàn dân biểu Mỹ rất là mừng, bởi vì trong số tất cả những nhà tù Côn Đảo chỉ có Phú Tường mới có hai cái lớp cửa như thế này mà thôi. Và theo như lời căn dặn của 5 học sinh sinh viên, ra Côn Sơn tìm đến trại giam có hai lớp cổng. Giữa hai lớp cổng có một cái lối mòn đưa các ngài vào một cái vườn rau. Bên kia vườn rau sẽ là cánh cửa dẫn qua chuồng cọp. Cho nên khi ra đây nhìn thấy trại giam có hai lớp cổng họ mừng lắm cô chú ạ. Nhưng mà đến đây rồi họ lại quan sát Phú Tường nó lại có hai ngã rẽ. Lúc bây giờ thì đoàn này lại mất phương hướng, là không biết rẽ cái lối nào có thể vào được chuồng cọp. Thời điểm đó thì họ có mang sơ đồ của 5 học sinh sinh viên đã cung cấp ở Sài Gòn, nhưng lại không dám mở ra xem, sợ Chúa đảo Vệ sẽ biết là đoàn đang ra đây điều tra khu kỷ luật chuồng cọp. Thì may mắn trong đoàn có người đã nhớ ra cái chi tiết vườn rau của 5 học sinh sinh viên dặn, mới lên tiếng hỏi mẹ Chúa đảo Vệ: ngài Vệ, tôi nghe nói là trung tâm cải huấn của ngài á có cho người tù là trồng rau phải không? Thì bản thân ông Vệ này là một quản đốc nhà tù Côn Đảo,
Khi nghe về vấn đề rau xanh cải thiện bao nhiêu tù nhân, ông ta đã lên tiếng khoe có chứ. Ngoài này tôi thường xuyên cho người tù ra trồng rau để họ cải thiện thêm bữa ăn. Nếu như mà các ngài không tin thì bây giờ tôi sẽ dẫn các ngài vào tham quan một cái khu vườn rau gần đây. Thì vô tình chính Chúa Đảo Vệ đã mắc mưu đòn dân biểu Mỹ, đưa đòn này đến gần cánh cửa, phát hiện khu kỷ lục trùng cọp. Bây giờ để xem là cánh cửa bí mật đã được bật mở ra như thế nào. Các anh chị chúng ta đóng vai trò là đòn dân biểu tiếp theo nha. Em đưa đòn vào vườn rau. Chúng ta rẽ thôi này. Chấm này cho nó đi thẳng con để theo chuồng con tác là nha Nhưng mà ngày xưa thì họ phải cho người tù ra đây trồng rau, còn bộ đây trồng rau hết và trước mặt có cái cánh cửa kia. Nhưng mà lúc đòn này đến cái cánh cửa đó đang đóng, nó chưa mở ra. Nhìn thấy ở đây có cánh cửa lại không thấy cái lối đi nào dẫn đến cánh cửa đó. Bởi vì khi hai tin đòn này sắp ra, Vệ đã nhanh chóng là cho tay chân trồng cái lớp rau lan ở cái lối đi này rồi. Thì muốn kéo dài cái thời gian để họ quan sát ở đây nó còn có lối đi nào khác dẫn qua chuồng cọp hay không. Thì một người trong đoàn mới hỏi: Ngài Vệ ơi, Ngài cho người tù của Ngài trồng rau gì vậy? Ông Vệ đóng cứ nghĩ đây là một đoàn dân biểu toàn người Mỹ hết, thì sẽ chẳng am hiểu gì về rau Việt Nam. Mới trả lời qua loa cho xong chuyện: tôi cho họ trồng rau muống đấy. Nhưng mà thực tế bên dưới lúc đó là đang trồng rau lan, chứ không phải là rau muống. Và xui cho các ông Vệ này, hôm mà đi theo đoàn dân biểu Mỹ có nhà báo Don Lút ông này đi theo làm phiên dịch cho đoàn. Bản thân của ông đã từng sống làm việc ở Việt Nam là hơn 10 năm, cho nên ông ta rất là am hiểu các loại rau. Nhà báo Don Lút mới lên tiếng nói: Chúa Đạo Vệ, Ngài Vệ nói sai rồi. Theo tôi được biết người dân Việt Nam của Ngài gọi đây là rau lan, chứ không phải là rau muống. Để chứng tỏ cho sự hiểu biết của mình, Don Lút đã cúi xuống ngắt cái cọng rau lên. Vô tình cọng rau ông ngắt lên thì nó lại bật cả gốc, vì cái rau đó chưa kịp bén rễ. Nhìn thấy cọng rau thì người ta mới ngầm hiểu lối đi dẫn đến cánh cửa đã được ngụy trang bằng lớp rau lan rồi. Họ khoát tay Vệ, đưa đến gần cánh cửa yêu cầu: Ngài Vệ có thể mở cánh cửa này cho chúng tôi vào bên trong tham quan được không? Vệ tìm mọi cách để thoái thác: Được rồi, nếu như mà các ngài muốn vào bên trong trại giam đó, thôi bây giờ tôi mời các ngài ra xe, tôi sẽ đưa các ngài đi bằng cổng chính, đây chỉ là cửa phụ của nó mà thôi. Nhưng nếu hôm đó nghe theo lời Vệ, đoàn này sẽ bị đưa qua hai cái trại che chắn phía trước các anh chị nha, Phú Thọ, Phú Phong, không bao giờ được đưa về cái khu kỷ luật trùng cọp bên trong đâu. Cho nên đoàn đã nhất quyết yêu cầu là thôi bây giờ trưa nắng lắm rồi, chúng tôi không muốn đi đâu nữa, ngài mau tìm cách nào đó mở cánh cửa này cho chúng tôi qua. Thông thường đi đâu Vệ cũng cầm theo cái cây can hay còn gọi là cây ba ton Ông ta đến gần cánh cửa, gõ nhịp vào cánh cửa, trả lời bực bội rằng: Tôi đã bảo các ngài rồi, nó là cánh cửa phụ muôn đời bị chất bên trong. Bây giờ tôi đứng ở ngoài, tôi làm sao mở cửa cho các ngài qua được? Tôi mời các ngài đi bằng cổng chính mà không chịu đi, cứ muốn làm khó dễ cho tôi. Nhưng mà vô tình cái tiếng gõ cửa quen thuộc của Vệ đã làm cho một cái tên trật tự bên trong chuồng cọp nghe thấy. Tên này lại ngớ ngỡ, ngài tỉnh trưởng của mình đang đi kiểm tra tù nhân, và cái sự chậm trễ của mình đang khiến cho ngài bực tức lắm. Ngài mới gõ cửa mạnh như vậy. Thế là bên cái anh cai ngục bên trong anh ta nhanh chân chạy tới và kéo cái chốt sắt ra. Khi thấy cánh cửa được hé mở ngày đó đoàn dân biểu Mỹ họ đã nhanh chóng đẩy cánh cửa đi vào, trước vẻ sững sờ của Vệ. Và để xem ngày hôm đó họ vào chuồng cọp họ chứng kiến điều gì, xin phép các anh chị chúng ta tiếp tục vào đó. Còn nữa anh tưởng là 76. Rồi ok. Ở vì ở đây chúng ta có một số gian phòng là có tái hiện cảnh các bác tù bị giam tra tấn các chị ạ. Chuồng cọp ở đây có 120 phòng giam, định chia ra hai khu. Đây là chuồng cọp 1 các chị nè. Như vậy cái chuồng cọp 2 nó nằm ở bên kia. Cái khu mà mấy nói đang trùng tu là chuồng cọp 2. Mỗi khu nó có 60 phòng biệt nha. Khi mà đoàn dân biểu Mỹ vào đây là chứng kiến có khoảng 500 tù nhân đang bị giam giữ. Ngoài nam tù ra có cả phụ nữ, trẻ em, học sinh, sinh viên tuổi đời còn trẻ.
Họ chứng kiến cảnh một bà cụ ngoài 60 tuổi bị mù hai mắt mà địch vẫn đưa về giam giữ tra tấn ở khu kỷ lục chuồng cọp. Tên của bà là Nguyễn Thị Chị, quê ở Quảng Nam. Cái cảm nhận đầu tiên của họ khi mà họ bước lên cái lối hành lang giống như các chị đang đi á, là cái mùi ô uế từ phía dưới nó xông lên một cách nồng nặc, bởi vì tất cả các hoạt động ăn uống vệ sinh đều diễn ra ngay trong đây luôn. Và thứ hai nữa là họ nhìn xuống cảnh tù nhân bị giam giữ, thân thể của các bác ngày đó chỉ còn là da bọc xương thôi. Khi thấy một cái đoàn khách lạ đi trên tàu, tù nhân ở chuồng cọp đã đứng lên: chúng tôi đói, chúng tôi khát, chúng tôi bị đánh đập. Đoàn dân biểu Mỹ mới cho chụp những cái hình ảnh người tù bị giam phía dưới. Họ ghi âm lại những cái lời tố cáo của một số sinh viên có khả năng nói được tiếng Anh. Khi mà đoàn này họ về nước, tin tức chuồng cọp Côn Sơn đã được đăng lên các tờ báo tiến bộ của thế giới. Sau đó thì trước áp lực của dư luận, khu kỷ lục đây đã bị đập phá đi, không còn sử dụng nữa. Hiện nay các chị chúng ta vào tham quan là chuồng cọp đã được trùng tu lại cái phần song sắt cũng như cái phần ngói ở phía trên này rồi nè. Chuồng cọp thì ở đây họ giam giữ tra tấn người tù theo mùa. Côn Đảo có 2 mùa. Đây là mùa nắng này chị nha, mùa nắng và mùa mưa. Và mùa nắng này, một cái phòng giam thì họ giam rất là đông, 7 đến 8 tù nhân một phòng. Trên đây các chị nhìn thấy nè, những cái lu họ chứa nước, những cái hạt họ chứa vôi trong đó. Khi mà tra tấn người tù là họ dùng vôi bột rải xuống trước rồi lấy nước đổ lên sát. Các chị chúng ta cũng biết là khi vôi gặp nước nó sẽ nóng sôi lên, nó sôi lên nó làm cho da thịt của người tù bị bỏng rộn lở rét nhằn ra. Vào mùa mưa thì mẫu phòng giam họ lại cố tình dăm thưa ra 1 đến 2 bát thôi. Họ tra tấn người tù bằng cách là đứng trên này họ dùng nước lạnh dội xuống, làm cho phòng giam nó ẩm ướt, nó tăng thêm cái độ lạnh nhất cho những người tù bị giam giữ phía dưới. Chuồng cọp này nó khắc nghiệt hơn những cái trại giam khác, bởi vì khi mà giam ở đây, những tù nhân sẽ không có lúc nào được yên phận tù, bởi vì cả ngày lẫn đêm đều có những cái tên gác ngục ở phía trên này giám sát tất cả các hoạt động bên dưới. Bất kể người tù muốn làm gì đều phải đưa tay xin phép trước mới được làm. Nếu như mà tự ý làm để cây ngục phát hiện ra, họ dùng những cây sào nhọn đâm thẳng xuống mình tù nhân. Những cái cây sào nhọn này được bịt đồng bên dưới đó anh chị nha. Khi mà đâm xuống thì các bác sẽ không thể nào né tránh kịp. Và cái hình thức tra tấn này của địch sẽ làm cho tù nhân trong chuồng cọp đã bị tét đầu, bị đắt lưng. Thì không, trong đây địch không chỉ giam giữ tra tấn tù nhân nam, họ đưa cả nữ tù về giam. Trong đó có cô Trương Mỹ Hoa, cô Võ Thị Thắng từng bị tra tấn ở đây một thời gian, để xem cuộc sống nữ tù ngày xưa trong khu kỷ lục này như thế nào. Các chị chúng ta đi thẳng xuống dưới nè. Còn sang giai đoạn thời Mỹ Ngụy sau này thì nhiều lớp nữ tù đã bị đưa từ trong các nhà lao ở trong đất liền ra đảo. Năm 1969, các chị chúng ta có nhớ sự kiện chưa ạ? Đó là năm Bác Hồ qua. Khi mà hai tin Bác Hồ mất thì những nữ tù bị giam trong nhà lao Khánh Chí Hoa Sài Gòn, các cô đứng lên đấu tranh buộc địch là phải cho tổ chức tang lễ Bác Hồ ngay trong nhà tù. Nhưng mà lúc bây giờ hội quyền Sài Gòn họ không đồng ý. Họ lên phương án đàn áp phong trào đấu tranh của các cô. Họ thành lập ra những cô nào chống đối nhất, đưa ra khu kỷ luật chuồng cọp ở Côn Sơn là giam giữ tra tấn. Họ đưa ra đây là 342 phụ nữ với 2 cho bé cho mẹ, giam hết ở trong khu kỷ luật chuồng cọp. Bình quân mỗi chuồng ngày đó họ giam là 4 đến 5 cô. Cuộc sống của nữ tù chẳng khác gì nam tù nhân đâu. Họ tra tấn bằng vôi bột, nước bẩn, sào nhọn bịch đồng. Ngoài ra họ lợi dụng đặc điểm sinh lý của người phụ nữ để mà tra tấn thêm. Đưa nữ tù về chuồng cọp giam, cái điều đầu tiên họ làm tịch thu hết đồ dùng vệ sinh cá nhân, không cho nữ tù ra bên ngoài tắm giặt. Thời gian lâu nhất 53 ngày, các cô không được tắm giặt cho cơ thể của mình. Trong quá trình họ giam các cô đây 8 tháng chỉ cho ăn chất tươi 1 đến 2 lần. Mà anh chị biết cái chất tươi các cô ăn này đó là gì không? Những cái lá rau mồng tơi á, cái cọng rau muống già, cột sống họ bớt buồn để cho nữ tù tự nhiên sống. Thì do cuộc sống không có chất tươi
chia cho mỗi người một ít ăn để cầm hơi trong khu kỹ thuật trùng cọp. Và cuộc sống của các cô nơi đây khắc nghiệt và những lúc đến tháng đó anh chị. Thì đến tháng mà không có đồ dùng vệ sinh cá nhân á, thì ngày đó nữ tù thì tự xé cái vải từ cái ống tay áo hoặc là ống quần á, đem ra dùng xong mà không có nước giặt đi là phải lấy nước tiểu giặt cái miếng vải đó để cho nó khô dùng lại. Cô nào mà không có quần áo có thể xé được nữa, cô phải ngồi trực tiếp trên thùng cầu trong suốt thời gian bị tháng như thế. Thì do cuộc sống quá khắc nghiệt cộng với tình trạng vệ sinh rất là kém. Sau này có một số nữ tù khi các cô trở về đã mất đi thiên chất của người phụ nữ, là những cô đó không có khả năng sinh con được nữa các anh chị nhé. Hiện nay Côn Đảo thì có 2 cựu tù, trong đó có một nữ tù duy nhất là cô Tư Ni quê ở Tiền Giang. Sau giải phóng năm 75, cô có trở về quê hương của mình, nhưng mà một khoảng thời gian sau thì cô đã tình nguyện trở ra Côn Đảo và góp sức xây dựng cho đảo. Cô Tư Ni thì có lại gia đình trên đảo này, nhưng mà những năm tháng cô đầy khắc nghiệt này đó là khiến cho cô không thể nào sinh con được nữa. Chồng cô thì mất cách đây là hơn 4 năm. Hiện nay cô đang sinh sống tại đường Võ Thị Sáu, huyện Côn Đảo, gần khu vực chợ đấy anh chị. Năm nay cô đã ngoài 80 tuổi rồi, và đó là nhân chứng nữ tù duy nhất ở đảo mang trên mình những cái nỗi đau cả về thể xác lẫn tinh thần. Ngoài những cái không gian này ra, các chị chúng ta để ý có những vô phòng không có mái che. Thực trong Pháp họ xây lên họ gọi bằng cái tên rất là mỹ dân, đó là những cái dãy phòng tắm nắng. Để xem cái dãy phòng tắm nắng kia để sử dụng vào việc gì chúng ta lại xuống phía dưới giùm em nhé. Đi hai bên cả nhà. Chúng ta đi bên này cho bác. Nhân phòng 35, đây là nơi từng giam giữ cô Trương Mỹ Hoa. Nhân phòng 35. Ở cái dãy phòng tắm nắng phía ngoài này nó có tất cả là 60 phòng chia ra 4 dãy. Một dãy như vậy có 15 phòng. Và các anh chị biết rằng là thực dân Pháp họ xây cái phòng đó lên mục đích là để đưa tù nhân ra phạt phơi nắng phơi mưa. Cái thời gian họ phạt có thể kéo dài hơn tuần lễ. Họ cởi hết quần áo của tù ra và nhốt vào những cái ô phòng không có mái che như vậy. Và ngày xưa thì toàn bộ khu vực này là đèn cát hết anh chị. Cát mà vào mùa nắng nó rất là nóng. Bên cạnh đó họ còn bắt người tù là đem cái thùng vệ sinh trong chuồng cọp đổ hết vào những cái ô phòng phía ngoài kia. Bởi vì khi đổ vào đó cái mùi ô uế nó xông lên, nó theo những cơn gió nó lại đẩy ngược vô trong, và chính tù nhân nằm trong chuồng cọp phải ngửi lấy. Khi mà các bác ra ngoài đổ thùng cầu các bác mới bảo rằng là phải lựa 5 người bị giam chung như thế là bên chọn ai còn khỏe nhất mới mang thùng cầu đi đổ. Bởi vì các anh chị biết làm gì không? Bởi vì khi 2 bác mà đổ thùng cầu xong á, tranh thủ thùng cỏ ra, các bác ra ngoài kia mà thấy cái cọng cỏ nào ăn được hay là cọng rau nào mọc lên, lúc đó là phải rút chân nhanh giấu vào trong quần áo của mình, đem vô chuồng cọp bí mật chia lại cho đồng đội cùng ăn. Và họ phải đợi đến đêm không có cây cục bị khác thì mới chia ra nhau ăn. Có một bác khi ra đây kể lại cái câu chuyện, bác bảo là một cái kỷ niệm ở trong tù là khi mà bác hái rau và bác chia cho mọi người như vậy, có một người ăn cái ôi hôm nay anh hái cái rau gì mà ngon thế. Có một bác ăn thì ăn hoài, anh nha hoài không ra. Bác bảo sao mà anh bảo ngon, tôi nha hoài mà nãy giờ có ra đâu. Nhưng mà khi mà bác kéo cái rau nó ra, các chị biết không, rồi cái vải thì mà khi mà các tù mình đi vệ sinh là xé vải và dùng xong khi đi vệ sinh nó bám vào cái rau đó, thì bác nhai vậy. Bác có kể đó là một cái kỷ niệm vui đối với bác khi mà ở trong tù. Nhưng mà qua cái câu chuyện vui đó các anh chị thấy được cái sự thiếu thốn của những người tù tại nhà tù Côn Đảo ngày xưa như thế nào rồi. Bây giờ đoàn chúng ta sẽ đi ra phía ngoài tham quan cái khu vực bệnh xá nữa. Họ có lập cái bệnh xá trong cái phòng tâm nắng này cũng vậy. Trong cái lon nước đó các bác phải sử dụng trong một ngày. Nhiều khi mà tù nhân bị đấu tranh đó, họ phạt và không cho uống nước thì nhiều ngày các bác sẽ không được uống nước và ăn cơm. Và các chị chúng ta biết rằng là nếu mà nhịn ăn thì có thể con người có thể nhịn được, chứ nhịn khác rất là khó. Có những cái trường hợp là các bác nằm trong chuồng cọp, mình thấy đồng đội của mình mà đang hấp hối vì không có nước uống thì những bác còn lại này đó là phải cố gắng là rặn tiểu ra. Các bác phải cố gắng tiểu cho bằng được và sau đó lấy cái nước tiểu đó cứu sống bạn tù của mình. Và cái mục đích họ lập bệnh xá ở trong chuồng cọp bởi vì họ muốn dùng cái bệnh xá này nuôi chuột dụ dỗ tù nhân đầu hàng. Rồi sau khi mà chuồng cọp Pháp này bị phát hiện cuối năm 70, đầu năm 71,
Họ đã cho xây nơi khác 384 phòng giam khác thay thế, và người tù đã gọi cái khu đó là chuồng cọp kiểu Mỹ. Chuồng cọp Mỹ là điểm tham quan cuối cùng của các anh chị nha. Bây giờ các anh chị ra xe và nối các bác tài là đưa qua hai cái di tích ở thị trấn, đó là nhà chúa Đảo và trại giam Phú Hải trước giùm em. Chúng ta đi hai cái trại giam ở thị trấn trước. Xin lỗi các anh chị, chúng ta ra đường này nè. Đi đường này đi. Ba giờ. Giờ đi đâu? Đi Dinh Chúa Đạo với Phú Tường. Với Đúng rồi. Rồi xong tí nữa mới đi ngược lại qua bên Trường Cẩm Mỹ đúng không? Trường Cẩm Mỹ.